Chủ tịch Hồ Chí Minh. Chủ tịch Hồ Chí Minh lúc nhỏ tên là Nguyễn Sinh Cung, lớn lên đi học lấy tên là Nguyễn Tất Thành. Khi hoạt động cách mạng thì người lấy tên là Nguyễn Ái Quốc. Bác sinh ngày 19 tháng 5 năm 1890 trong một gia đình nhà nho yêu nước tại làng Hoàng Trù, xã Trung Cự, Tổng Lâm Thịnh, nay thuộc xã Kim Liên, huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An. Thần phụ của người là ông Nguyễn Sinh Sắc và thần mẫu là bà Hoàng Thị Loan. Với tinh thần yêu nước nồng nàn, thương dân sâu sắc, sự nhạy bén về chính trị, người đã bắt đầu suy nghĩ về những nguyên nhân thành bại của các phong trào yêu nước lúc bấy giờ và quyết tâm ra đi tìm con đường để cứu dân, cứu nước. Ngày 5 tháng 6 năm 1911, từ bến cảng Nhà Rồng, người thanh niên yêu nước Nguyễn Tất Thành lên đường sang phương Tây, mang theo trong mình một khát vọng cháy bỏng, đó là tìm đường để cứu nước, để đem lại tự do cho đồng bào tôi, độc lập cho tổ quốc tôi. Sau gần 10 năm tìm đường cứu nước, Nguyễn Ái Quốc đã đi đến nhiều châu lục, tiến hành khảo sát chủ nghĩa thực dân đế quốc ở các nước tư bản và nhiều nước thuộc địa. Sớm nhận thức được xu hướng phát triển của thời đại, Nguyễn Ái Quốc là người Việt Nam đầu tiên ủng hộ cách mạng tháng 10 Nga vĩ đại và tìm thấy ở chủ nghĩa Mác Lênin con đường giải phóng của giai cấp công nhân và nhân dân các nước thuộc địa. Người nói: muốn cứu nước và giải phóng dân tộc, không có con đường nào khác, con đường cách mạng vô sản. Để chuẩn bị cho việc thành lập đảng của những người Cộng sản Việt Nam, năm 1925, người thành lập Hội Việt Nam Cách mạng Thanh niên ở Quảng Châu, Trung Quốc và tổ chức Cộng sản đoàn làm nòng cốt đào tạo cán bộ cộng sản để lãnh đạo hội và truyền bá chủ nghĩa Mác Lênin vào Việt Nam. Năm 1929, nhiều tổ chức cộng sản đã ra đời ở Việt Nam. Đó là Đông Dương Cộng sản Đảng, An Nam Cộng sản Đảng và Đông Dương Cộng sản Liên đoàn. Năm 1930, được sự phân công của Quốc tế Cộng sản, lãnh tụ Nguyễn Ái Quốc đã chủ trì hội nghị thống nhất 3 tổ chức cộng sản ở Việt Nam. Mùa xuân năm 1930, Đảng Cộng sản Việt Nam được thành lập cùng với sự lãnh đạo sáng suốt tài tình của người. Toàn đảng, toàn dân, toàn quân ta đã đồng lòng chung sức làm nên những chiến thắng vang dội trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, giành độc lập cho Tổ quốc. Kết thúc bằng cuộc tổng tiến công nổi dậy mùa xuân năm 1975. Đỉnh cao là chiến dịch Hồ Chí Minh đã giành được thắng lợi hoàn toàn, đưa Tổ quốc ta về một mối, mở ra một kỷ nguyên mới, đó là độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội. Từ đây, toàn đảng, toàn dân và toàn quân ta cùng nhau đoàn kết trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa. Ngày 2 tháng 9 năm 1969, Chủ tịch Hồ Chí Minh qua đời, để lại muôn vàn tiếc nuối cho toàn đảng, dân tộc Việt Nam và nhân dân thế giới. Cuộc đời và sự nghiệp cách mạng của Chủ tịch Hồ Chí Minh vô cùng vĩ đại, có những cống hiến xuất sắc cho dân tộc và cho nhân loại tiến bộ. Cuộc đời và sự nghiệp cách mạng vĩ đại của Chủ tịch Hồ Chí Minh mãi là tấm gương sáng cho lớp lớp thế hệ người Việt Nam học tập và noi theo. Tên tuổi và sự nghiệp của Chủ tịch Hồ Chí Minh sẽ còn mãi với non sông đất nước, sống mãi trong lòng mỗi chúng ta. Người là anh hùng giải phóng dân tộc, lãnh tụ thiên tài của đảng và nhân dân, là nhà văn hóa kiệt xuất của Việt Nam, người chiến sĩ lỗi lạc của phong trào cộng sản và công nhân quốc tế. Tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh
được thể hiện qua những nội dung như: một là trung với nước, hiếu với dân. Đây là điều chủ chốt của đạo đức cách mạng. Hai là yêu thương con người, sống có nghĩa, có tình. Ba là cần kiệm, liêm chính, chí công vô tư. Bốn là có tinh thần quốc tế trong sáng. Ngày nay, trong sự nghiệp đổi mới đất nước, hội nhập với thế giới, tư tưởng Hồ Chí Minh là tài sản tinh thần to lớn của Đảng và dân tộc ta, mãi mãi soi đường cho cuộc đấu tranh của nhân dân Việt Nam vì mục tiêu dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh. Chủ tịch Hồ Chí Minh là người thầy vĩ đại của cách mạng Việt Nam, lãnh tụ kính yêu của giai cấp công nhân và của cả dân tộc Việt Nam. Một chiến sĩ xuất sắc, một nhà hoạt động lỗi lạc của phong trào Cộng sản quốc tế và phong trào giải phóng dân tộc.